Trong phần sau của chương trình, mới đây Tổng thư ký NATO tiếp tục đưa ra những lời hứa hẹn với Ukraine khi đề cập tới vấn đề kết nạp nước này vào khối. Sau khi thông báo bán hàng trăm bom lượn cho Na Uy, Mỹ duyệt thương vụ bán máy bay F-35 cho một đồng minh NATO khác là Cộng hòa Séc. Cũng ở Mỹ, nhóm nhà giàu chi số tiền khủng ngăn ông Donald Trump tái tranh cử Tổng thống. Thủ tướng Israel từ bỏ một phần kế hoạch cải cách tư pháp. Độc đáo triển lãm bơm hơi của nghệ sĩ Nhật Bản Yayoi Kusama lần đầu mở cửa ở Manchester, Anh. Liên quan đến tiến trình gia nhập NATO của Ukraine, mới đây Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cho biết họ không có kế hoạch thảo luận về vấn đề này tại hội nghị thượng đỉnh sắp tới ở Litva. Người đứng đầu khối quân sự lớn nhất thế giới nhấn mạnh, nhiệm vụ cấp bách nhất hiện nay là hỗ trợ Kiev trong cuộc chiến với Nga. Trao đổi với các phóng viên trước cuộc họp của Hội đồng châu Âu tại Brussels hôm 29 tháng 6, ông Stoltenberg đã được hỏi liệu Ukraine có khả năng nhận được sự đảm bảo an ninh từ NATO và EU trước khi gia nhập hai khối này hay không. Tổng thư ký NATO không đưa ra câu trả lời thẳng thắn mà nói rằng, sau hội nghị thượng đỉnh NATO vào tháng 7, chúng tôi sẽ xem xét nguyện vọng gia nhập của Ukraine. Tôi hoàn toàn tin tưởng các thành viên NATO sẽ gửi một thông điệp ủng hộ mạnh mẽ tới Ukraine. Ông Stoltenberg một lần nữa nhấn mạnh tất cả các quốc gia thành viên NATO đều đồng ý rằng Ukraine cuối cùng sẽ trở thành một phần của khối. Quan chức hàng đầu của NATO đồng thời lưu ý, không phải Nga mà chính các nước NATO và Ukraine sẽ quyết định khi nào là thời điểm thích hợp để đưa ra lời mời gia nhập chính thức cho Ukraine. Cũng trong ngày 29 tháng 6, phát biểu khi nhận được giải thưởng từ tổ chức tư vấn Chatham House của Anh, Tổng thống Volodymyr Zelensky đã bày tỏ niềm tin rằng đất nước của ông chắc chắn sẽ trở thành một phần của NATO. Nhà lãnh đạo mô tả đây là sự hợp pháp hóa mối quan hệ giữa Ukraine và phương Tây. Reuters dẫn thông báo hôm 29 tháng 6 của Cơ quan Hợp tác An ninh Quốc phòng Mỹ cho biết Bộ Ngoại giao nước này vừa phê duyệt thương vụ bán máy bay chiến đấu F-35 cùng đạn dược và các thiết bị liên quan cho Cộng hòa Séc, nhằm giúp quốc gia đồng minh NATO cải thiện năng lực phòng thủ. Theo khuôn khổ thỏa thuận trị giá hơn 5,6 tỷ đô la, Cộng hòa Séc sẽ nhận được các tiêm kích F-35 cùng một động cơ dự phòng, 70 tên lửa không đối không tầm trung tiên tiến AIM-120C8, bom, thiết bị, phụ tùng thay thế và hỗ trợ kỹ thuật. Các nhà thầu chính gồm Lockheed Martin, Raytheon và Boeing. Sau sự chấp thuận của Bộ Ngoại giao, thương vụ sẽ tiếp tục được trình lên Quốc hội. Thông báo của Cơ quan Hợp tác An ninh Quốc phòng Mỹ không nêu rõ hai bên đã ký kết hợp đồng hay kết thúc quá trình đàm phán hay chưa. Năm ngoái, chính phủ Cộng hòa Séc cho biết họ muốn mua 24 máy bay chiến đấu F-35 để thay thế cho các chiến đấu cơ Greenpeace thuê của công ty Thụy Điển Sharp AB. Trong cuộc đàm phán giữa hai ngoại trưởng Armenia và Azerbaijan do Washington chủ trì hôm 29 tháng 6, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cho biết vẫn còn nhiều điều cần phải làm để cả hai nước đạt được thỏa thuận cuối cùng nhằm chấm dứt xung đột ở vùng đất Nagorno-Karabakh. Kết thúc cuộc đàm phán 3 ngày, ông Blinken nói rằng một số vấn đề khó khăn nhất vẫn chưa được giải quyết mà không nêu chi tiết đó là những vấn đề gì. Kể từ khi giao tranh ác liệt kết thúc với lệnh ngừng bắn do Nga làm trung gian vào năm 2020, hai bên đã thảo luận về thỏa thuận hòa bình, bao gồm thỏa thuận về biên giới, giải quyết những khác biệt về vùng đất này và khai thông quan hệ. Ông Blinken cho biết đã có tiến triển trong các cuộc đàm phán. Ông cũng khẳng định cuộc đàm phán đang được tiến hành một cách thẳng thắn và cởi mở. Và ông hy vọng sẽ có những tiến triển hơn nữa trong cuộc gặp giữa lãnh đạo hai nước và Liên minh châu Âu dự kiến diễn ra trong những tuần tới. Hai ngoại trưởng Armenia và Azerbaijan không phát biểu trước giới truyền thông. Nagorno-Karabakh được quốc tế công nhận là một phần của Azerbaijan, là nguồn xung đột giữa hai nước Armenia và Azerbaijan. Theo thông tin từ Reuters mới đây, nhóm chính trị bảo thủ của Mỹ do tỷ phú Charles Koch lãnh đạo đã huy động được hơn 70 triệu đô la Mỹ để chi cho các cuộc đua chính trị với mục đích chính là ngăn cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đắc cử vào năm 2024. Nhóm này dự kiến sẽ tham gia vào các cuộc bầu cử sơ bộ tổng thống của Đảng Cộng Hòa, lần đầu tiên kể từ khi thành lập 2 thập kỷ. Ông Koch nằm trong số những người giàu nhất thế giới, hiện đang là giám đốc điều hành của Koch Industries, một tập đoàn hoạt động trong lĩnh vực nhiên liệu hóa thạch, hàng hóa cũng như các doanh nghiệp khác. Không rõ nhóm của ông Koch sẽ chi bao nhiêu trong 70 triệu đô la để đối phó với ông Trump. Nhưng nhóm này đã nói rõ rằng đánh bại ông Trump trong các cuộc bầu cử sơ bộ là ưu tiên hàng đầu, vì họ cho rằng ông ấy sẽ thua Tổng thống Mỹ Joe Biden trong cuộc bầu cử vào tháng 11 năm 2024. Một quan chức thuộc nhóm vận động cho biết,
Ngay cả những người ủng hộ ông Trump cũng lo ngại về khả năng đắc cử của ông ấy và sẵn sàng tìm kiếm giải pháp thay thế. Mạng lưới các tổ chức chính trị do nhà Koch hậu thuẫn được thành lập bởi ông Koch và anh trai ông là David Koch, người đã qua đời vào năm 2019. Mạng lưới này hiện bao gồm một nhóm các nhà tài trợ lớn. Trong lịch sử, họ đã chi hàng triệu đô la để ủng hộ các ứng cử viên Đảng Cộng Hòa có cùng chí hướng tranh cử. Hiện nhóm Koch vẫn chưa công khai ủng hộ một ứng cử viên nào, nhưng đã cùng với các nhà tài trợ lớn khác của Đảng Cộng Hòa tìm cách đánh bại ông Trump. Thưa quý vị, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu vừa cho biết ông sẽ loại bỏ phần trọng tâm của kế hoạch cải cách tư pháp. Theo kế hoạch đại tu tư pháp ban đầu, Quốc hội Israel có quyền đảo ngược các quyết định của Tòa án tối cao. Tuy nhiên, ông nói rằng đề xuất thay đổi cách lựa chọn các thẩm phán sẽ không bị loại bỏ khỏi kế hoạch. Theo báo Arab News, trong một video phỏng vấn được đăng trên web của Wall Street Journal hôm 29 tháng 6, ông Netanyahu cho biết ông không còn tìm cách trao cho Quốc hội quyền lật ngược các phán quyết của Tòa án tối cao. Tuy nhiên, ông nói rằng sức ảnh hưởng của liên minh cầm quyền trong việc bổ nhiệm các thẩm phán sẽ không bị loại bỏ khỏi kế hoạch. Phát biểu của ông Benjamin Netanyahu đã khiến Bộ trưởng Bộ An ninh Quốc gia Itamar Ben-Gvir khó chịu. Ông cáo buộc Thủ tướng Israel đã nhượng bộ những người biểu tình. Ông Ben-Gvir viết trên Twitter, "Chúng tôi được bầu chọn để mang lại sự quản trị và thay đổi. Cải cách là nền tảng của cam kết này." Chính phủ của ông Netanyahu đã tiết lộ kế hoạch đại tu hệ thống tư pháp của Israel vào tháng 1 năm 2023. Kế hoạch này cho rằng Tòa án tối cao ngày càng lấn sâu vào các lĩnh vực chính trị mà họ không có thẩm quyền. Kế hoạch cải cách tư pháp đã gây ra các cuộc biểu tình rầm rộ tại Israel. Những người chỉ trích cho rằng đó là mối đe dọa đối với nền dân chủ của đất nước. Washington kêu gọi ông Netanyahu tìm kiếm các thỏa thuận rộng rãi về cải cách thay vì đơn phương thực hiện những thay đổi. Mỹ cho rằng điều này sẽ làm tổn hại đến nền dân chủ của Israel. Reuters đưa tin, Turkmenistan đã khánh thành một đô thị thông minh mới hôm 29 tháng 6. Công trình xây dựng này nhằm vinh danh cựu Tổng thống Gurbanguly Berdimuhamedov. Thành phố mới được đặt tên là Akadak, có nghĩa là người bảo vệ. Đây là một danh hiệu không chính thức mà truyền thông Turkmenistan từ lâu đã dùng để nhắc tới ông Berdimuhamedov. Ông đã đánh dấu sinh nhật lần thứ 66 của mình trong năm nay bằng chuyến hành hương tới thánh địa Mecca của người Hồi giáo. Theo Reuters, thành phố mới dành cho 73.000 cư dân, có chi phí xây dựng khoảng 3,3 tỷ đô la Mỹ. Tất cả các tòa nhà ở Akadak đều có màu trắng và đều cao 7 tầng, một con số được xem là may mắn. Chỉ có xe điện mới được phép vào thành phố. Nơi đây có tượng đài của ông Berdimuhamedov và một chú ngựa Akateke. Đây là giống ngựa có nguồn gốc từ Turkmenistan, nơi chúng được tôn vinh làm biểu tượng quốc gia. Con trai ông là Tổng thống Serdar Berdimuhamedov, 41 tuổi. Vị Tổng thống đương nhiệm đã chủ trì lễ khai mạc, có sự tham dự của các quan chức nước ngoài. Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan đã tặng chiếc ô tô điện làm quà mừng ngày thành phố được khánh thành. Ông Gurbanguly Berdimuhamedov đã điều hành Turkmenistan trong 15 năm từ năm 2007 đến năm 2022. Ông đã biến quốc gia sa mạc 6 triệu dân giàu khí đốt này trở thành trung tâm của một sự sùng bái cá nhân phức tạp. Ông truyền quyền lãnh đạo cho con trai, nhưng vẫn giữ nhiều quyền hạn như Chủ tịch Hội đồng Nhân dân Turkmenistan. Một số thông tin cập nhật nổi bật về xã hội văn hóa thể thao. Giống như miền Nam nước Mỹ, khu vực miền Bắc Mexico đang hứng chịu hiện tượng vòm nhiệt, gây ra thời tiết oi bức với nhiệt độ phổ biến lên tới hơn 38 độ C và chỉ số tia cực tím ở mức cao. Ghi nhận tại thành phố Monterrey, người dân địa phương phải ẩn mình trong bóng râm để tránh tiếp xúc với ánh nắng. Những người làm việc ngoài trời như anh Marco, một nhân viên xây dựng 34 tuổi, đã buộc phải nghỉ giải lao nhiều lần trong khoảng thời gian làm việc để bù nước và không bị say nắng. Thời tiết hiện nay thực sự tồi tệ với những người làm việc trong ngành xây dựng như tôi. Cứ mỗi một tiếng chúng tôi lại dành 15 phút để nghỉ ngơi. Tại thành phố biên giới Kudan Juarez, chính quyền địa phương đã triển khai đội ngũ y tế chuyên giúp đỡ những trường hợp bị say nắng hoặc gặp vấn đề sức khỏe do nắng nóng. Trong khi đó, ở bên kia biên giới, các quan chức Mỹ đã triển khai 16 trạm cứu trợ ở sa mạc Mafra thuộc bang Texas để hỗ trợ những người vượt biên vào lãnh thổ Mỹ trong trường hợp khẩn cấp. Mexico đã ghi nhận nền nhiệt kỷ lục trong hơn 10 ngày qua, nhiệt độ ở một số nơi thậm chí vượt quá 45 độ C. Theo Reuters, cựu tiền vệ Chelsea, Golovkin là chủ tịch mới của câu lạc bộ Royal Excelsior thuộc giải hạng 3 bóng đá Bỉ, có đại bản doanh gần biên giới Luxembourg. Royal Excelsior
Trong thông báo hôm 29 tháng 6 cho biết, Ken đã tiếp quản quyền sở hữu đội bóng từ chủ cũ Flavio Becca từ ngày 1 tháng 7. Câu lạc bộ không nêu chi tiết hay giá trị thương vụ này. Thông báo của Royal Excel Silverton còn có đoạn, ông Flavio cảm thấy hài lòng khi chuyển giao câu lạc bộ cho Token, một cầu thủ đẳng cấp hàng đầu, không chỉ vì kỹ năng bóng đá mà trên hết là bởi tính cách của anh ấy. Ông Flavio chuyển nhượng đội bóng trong tình hình tài chính tốt, không có bất kỳ khoản nợ nào. Ban lãnh đạo mới sẽ được bổ nhiệm trong vài ngày tới. Ken đã chia tay với sân cỏ châu Âu sau khi cùng với Leicester và Chelsea đoạt hàng loạt danh hiệu Premier League 2016 và 2017, Champions League, Cúp FA năm 2018 và Europa League năm 2019. Cầu thủ 28 tuổi cũng là thành viên chủ chốt của tuyển Pháp giành vô địch World Cup 2018. Theo truyền thông Ả Rập Xê Út, Ken sẽ đầu quân cho câu lạc bộ Al-Ittihad, đương kim vô địch Saudi Pro trong bản hợp đồng 2 năm với mức lương là 110 triệu đô la Mỹ. Thưa quý vị, người dân Anh giờ đây đã có thể tận mắt chứng kiến các tác phẩm nghệ thuật bơm hơi khổng lồ và đầy độc đáo của nghệ sĩ Nhật Bản Yayoi Kusama trong một cuộc triển lãm vừa được mở cửa tại thành phố Manchester. Triển lãm mang tên Bạn tôi và những quả bóng bay sẽ trưng bày các tác phẩm do nữ họa sĩ Kusama tạo ra trong 3 thập kỷ. Nổi bật là các quả cầu chấm bi hay con búp bê khổng lồ. Nhiều trong số đó cao hơn 10 mét, nổi tiếng với phong cách nghệ thuật đầy ám ảnh gắn liền với họa tiết chấm bi và bí ngô. Bà Kusama 94 tuổi là một nghệ sĩ huyền thoại, tiên phong mở đường cho chủ nghĩa tối giản, pop art, nghệ thuật trình diễn và nghệ thuật sắp đặt tương tác. Triển lãm sẽ kéo dài đến hết ngày 28 tháng 8. Và những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Hẹn gặp lại quý vị ở những chương trình tiếp theo.